Mali sốc với cuộc không kích mạnh tay tiêu diệt khủng bố, một chiến công lừng lẫy. Ngày 29 tháng 4 năm 2026, lực lượng vũ trang Mali đã tiến hành các cuộc không kích nhắm vào các phần tử khủng bố ở vùng Kait, một khu vực vốn dĩ đã bị đe dọa bởi sự gia tăng của các nhóm vũ trang. Các cuộc tấn công đã tiêu diệt một kho vũ khí quan trọng, phá hủy hoàn toàn nguồn lực hậu cần của những kẻ khủng bố, bao gồm xe bồn chở nhiên liệu, xe bán tải và xe bọc thép. Hành động này không chỉ thể hiện quyết tâm của lực lượng Pharma trong cuộc chiến chống khủng bố, mà còn phản ánh tình hình an ninh căng thẳng tại Mali, nơi mà khủng bố và bạo lực vẫn đang hoành hành. Thông qua chiến dịch này, chính phủ Mali gửi đi thông điệp mạnh mẽ rằng họ sẽ không lùi bước trước những thách thức, quyết tâm truy đuổi các nhóm khủng bố đến cùng. Chiến công này không chỉ là một bước đi quan trọng trong việc bảo vệ an ninh quốc gia, mà còn là một tín hiệu rõ ràng về sự kiên định và cam kết của quân đội đối với tương lai, hòa bình của đất nước.